Ban nghi lễ đã tiến hành các nghi thức cúng lễ truyền thống của tiền nhân một cách trang nghiêm, sau đó là hát bội. Lễ hội thu hút khá đông khách mời là đại diện chính quyền các đình làng Vạn Chài, Long Cận, các chủ thuyền và nhân dân địa phương. Đây là lễ hội dân gian truyền thống có từ lâu đời, thể hiện giá trị văn hóa tín ngưỡng vô cùng độc đáo của ngư dân miền ven biển phường Mũi Né nói riêng và thành phố Phan Thiết nói chung, cầu cho mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng, được mùa tôm cá, cho những chuyến biển bình yên, cầu cho cuộc sống người dân no đủ và quốc thái dân an. Ngoài việc ôn lại truyền thống cúng tế các bậc tiền nhân, lễ hội cầu ngư hát bội cũng là dịp để bà con ngư dân có dịp gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm trong khai thác hải sản và cuộc sống.